Chủ nhiệm Đô đã bị tiễn đi ngay tại nhà riêng. Chỉ trong chốc lát tin này đã làm chấn động cả nửa Khai Nguyên. Vì thân phận của người bị hại rất đặc thù nên tại Hoài An, đồn công an sau khi nhận được tin báo đã vội vàng liên hệ với cục công an thành phố. Làm cái gì thế hả? Lát nữa không định đi làm mà. Mau giải tán hết đi. Cái tên họ Đô đó làm ác đủ đường. Tội nghiệp hắn gây ra còn nhiều hơn cơm tôi ăn đấy. Có đăng xuất cũng không sạch nợ được. Còn làm phiền anh em mình phải ra đây xử lý đống rác này. Phiền chết đi được. Nói linh tinh cái gì đó. Trật tự chút đi. Dạ rõ đội trưởng. Đội trưởng Chu, sao các anh giờ mới tới vậy? Các anh mau vào xem chủ nhiệm của chúng tôi đi. Ra đi, thảm quá rồi. Các anh mau bắt hung thủ về đây. Chúng tôi muốn hung thủ phải vì chủ nhiệm. Đền mạng, đúng thế, các anh phải tìm bằng được người đó. Cái tên đáng ngàn đao kia chắc chắn phải vì chủ nhiệm. Đền mạng, các anh mau vào xem đi. Rồi mau đi tìm người đi, con đứng đây lề mề. Cái kiểu gì thế không biết. Thôi đi, bớt nói nhảm lại. Công an chúng tôi làm việc dựa trên bằng chứng. Cần dựa theo hình pháp của Tân Long Quốc để định tội, chứ không phải dựa vào cái miệng của các người. Con đòi bắt người ta đền mạng. Tất cả đứng sang một bên đi, lát nữa sẽ có đồng chí tìm từng người các người để lấy lời khai. Nếu cách hội các người không đồng ý với cách làm của chúng tôi thì chúng tôi sẽ rời đi ngay lập tức. Vụ án này các người tự đi mà tra. Tiểu Tư, Tiểu Mãnh, hai cậu dẫn thêm hai anh em nữa đi sang một bên với bọn họ, ra đầu đường lấy lời khai. Đội trưởng Chu Mao hít một hơi thật sâu, nén cơn bực bội trong lòng, dẫn theo mấy anh em còn lại bước vào cổng nhà họ Đỗ. Đội trưởng Chu, các anh đến rồi, mau vào xem đi. Tôi làm công an bao nhiêu năm nay, thật sự chưa từng thấy cảnh này bao giờ. Thật sự quá tàn nhẫn. Cái mùi này, không lẽ gã đó bị rút cạn xì dầu rồi sao? Các anh vào xem là biết ngay thôi. Chu Bao nghe vậy cũng không do dự, trực tiếp sải bước đi lên, đẩy mạnh cánh cửa phòng ngủ chính đang khép hờ. Trong phút chốc tiếng hít khí lạnh vang lên không ngớt. Đó là do Du Văn Các cấu kết với ngoại bang, hại nước Long Quốc ta, dựa dẫm quyền thế tàn hại người vô tội, khiến hài cốt của các anh hùng chiến đấu chẳng còn vẹn nguyên. Anh Linh không thể về nhà, thật bất trung, bất hiếu, bất nhân, bất nghĩa. Thâm thù đại hận thế này, chắc chắn phải xử lý hắn. Những kẻ cấu kết không một ai thoát được. Quách Học Quân, Trương Hồng, Hùng, Nguyễn Kế Đông, theo tôi vào trong tìm manh mối. Đại Lư, Nhị tự ra cổng xem pháp y đến chưa? Những người khác canh giữ cửa, không cho người lạ đi vào trong. Đội trưởng và mấy người được Chu Bạo gọi tên đi vào, cẩn thận lật tìm đồ đạc ở bên trong. Chu Bạo ngồi xổm bên cạnh Du Văn Các, nghiêng đầu, nhìn kỹ kẻ trên đất. Liệu có thật là do con người làm không? Cậu nghĩ sẽ là ai làm? Phải thù hằn sâu đậm đến mức nào mới có thể ra tay tàn khốc như vậy chứ? Nói là tâm xà dạ hiểm, tôi còn thấy nhẹ nhàng quá. Phải điên đến mức nào rồi đây? Anh nhìn kỹ từng lát cắt trên da thịt kìa, mỗi miếng kích thước đều như nhau, độ dày mỏng y hệt, chứng tỏ đối phương lúc ra tay, tay không hề run một chút nào. Thật đấy. Nếu là tôi, trừ khi đối phương tác động mẹ tôi, nếu không tôi chẳng thể ra tay ác được thế này. Dù có làm hẹo cha tôi thì có lẽ tôi cũng chỉ tặng một phát đồ chơi là xong. Nói linh tinh gì thế? Làm gì có đứa con nào lấy cha mẹ mình ra ví dụ. Anh sao thế? Không có gì, chỉ là thấy cậu nói có lý. Du Văn Các đã hãm hại quá nhiều người rồi. Kẻ thù này thật sự không biết là ai đâu. Tôi thấy chúng ta có thể bắt đầu từ những gia đình bị Du Văn Các hãm hại để điều tra, xem gần đây có nam thanh niên nào của nhà đó còn ở Khai Nguyên không. Được đấy. Tôi cũng nghĩ kẻ gây án 8 phần là một nam giới, có sức vóc khỏe mạnh. Phụ nữ nhà ai mà làm được việc này chứ? Đừng nói là ra tay, ước chừng bây giờ chạy tới nhìn một cái chắc cũng sợ phát khóc rồi. May mà đội chúng ta không có nữ giới. Bạch Nặc về đến nhà khách khi trời sắp sáng. Cô ra hiệu đặc biệt cho Phương Mãnh, rồi vội vàng vào không gian tắm rửa thay đồ. Cả người nặc mùi xì dâu, không ngâm bồn nửa tiếng chắc không hết. Rất khó để qua mắt được mấy ông công an hình sự. Ký chủ à, tên họ Đỗ kia sao mà nghèo hơn hẳn. Tên chủ nhiệm cách ủy ở cái huyện nhỏ đó thế. Tiền mặt tổng cộng mới có hơn 70.000. Phiếu thì nhiều nhưng vàng bạc châu báu mới có 4 hòm, còn chẳng bằng số lẻ của tên chủ nhiệm cách ủy mà chúng ta vứt vào núi sâu cho dã thú xử lý đâu. Chuyện này bình thường. Đỗ Văn Các là người bên Kim gia phải tới, hắn đi lục soát vơ vét những khoản lớn kiếm được, về cơ bản đều phải gửi về tay mấy người nhà họ Kim đó. Tên này tuy giỏi luồn cuối nhưng nhát gan và rất biết nhìn xa trông rộng, tính thực dụng cực kỳ cao. Với hắn thì thăng chức quan trọng hơn tiền bạc. Để lấy lòng mấy người cấp trên đó, chắc là mớ đồ chúng ta gom được tối nay cũng chỉ là số hàng hắn chưa kịp gửi đi thôi.
Thế thì mình có nên khen hắn một câu là có tiền như rác không? Đúng là thanh liêm thật đấy. Không sao, hắn coi là rác thì tốt. Dù sao sau này hắn cũng chỉ có thể bầu bạn với đống rác đó thôi. Chúng ta tham tiền. Như vậy mới sống thọ được chứ. Buồn ngủ quá, ngủ thôi. Ký chủ, cô hắn gì cơ? Cô nói cho rõ ràng đi. Đừng có ngủ mà. Ta biết ngay mà, chắc chắn cô đã bị gã ngốc Phương Mãnh kia dạy hư rồi. Đứa trẻ ngoan nhà ta còn nhỏ, thế mà đã biết mê trai rồi. Cô nói đi. Cô nói xem có phải gã ngốc đó lén lút dạy cô mấy thứ linh tinh không? Ta nói cho cô biết nhé Bạch Tiểu Nặc, cô còn chưa đầy 17 tuổi đâu. Cô mà dám làm bậy, ta sẽ ngồi lì ở nhà khóc mỗi ngày, khóc bù loa luôn. Khóc đến mức gì xét hết cả người, để cô thành trò cười cho giới ký chủ đấy Bạch Nặc. Bạch Nặc túm chặt lấy chăn, tự phong ấn mình trong kén không chịu ló mặt ra. Dù thế nào cũng không thò đầu ra. Ta phải vào Thương Thành thời không, tìm xem có món đồ nào tạo ra ở mộng không, rồi lập trình thêm một chương trình hội viên, tạo ra một bà cố nội nhà họ Phương, để vào trong mơ mách lẻo với anh Phương và anh Bạch. Trận đòn này cái tên anh cả ngốc nghếch kia đừng hòng trốn thoát. Phương Chu thời gian trước tham gia diễn tập, vừa mới quay lại quân đội thì nghe có người nói em trai mình đã gọi điện. Vì anh không có ở đó nên nó đã viết lại một bức thư. Giờ thư đang đặt trên bàn làm việc, biết làm sao đây? Rắc rối do đứa em trai bảo bối gây ra. Tôi là anh trai ruột của nó, chỉ đành chấp nhận bồi thường, dọn dẹp tàn cuộc cho nó. Dù sao cũng là tự tay mình chăm bẵm nuôi nấng từ thuở còn thơ. Tổng không thể để cái thằng bạn chỉ cốt nối khố với tôi đánh nó cho đăng xuất được, mà cũng không đúng. Cuối cùng người bị ăn đòn chắc là ông anh đen đủi này thôi. Dù sao Bạch Vũ Khải cái thằng khốn khiếp đó cũng chẳng nỡ ra tay nặng với đứa em trai mình tự tay nuôi lớn. Nhưng nếu cơn giận không trút ra được thì cuối cùng có lẽ là tìm đến thằng bạn đen đủi này để tần một trận. Vạn lần không ngờ tới, cái thằng nhóc Phương Mãnh đó lại không nhịn nổi đến 2 năm đã ra tay rồi. Em gái mới 16 tuổi, vẫn còn là một đứa trẻ mà. Uổng công lúc trước tôi ở trước mặt Vũ Khải khẳng định chắc nịch em trai tôi chỉ là thằng quậy phá, chứ không phải cầm thú. Giờ hay rồi, mặt bị vả sưng vù, sưng to tướng luôn rồi. Phương Chu lấy từ trong phong bì ra 127 tệ, nhìn số tiền trong tay cuối cùng nghiến răng lấy thêm 13 tờ 10 tệ từ trong ngăn kéo. Sắp tới số tiền này sẽ không còn là của mình nữa. Phương Chu bỏ tiền vào một cái túi vải bên cạnh, cầm chìa khóa xe đứng dậy đi ra khỏi văn phòng. Ơ Tiểu Chu, cậu không phải vừa mới về sao? Không nghỉ ngơi đi mà lại đi đâu thế? Trung đoàn trưởng sao vậy? Ở ngoài chịu ấm ức gì à? Ai dám bắt nạt tôi chứ? Tôi không sao, tôi đi bưu điện một chuyến. Em trai tôi và em gái tôi đang hẹn hò rồi. Tôi lo hai đứa nhỏ không biết tự chăm sóc bản thân. Tôi gửi cho tụi nó ít tiền, tiện thể gửi ít đồ cho Vũ Khải. Gần quân khu Tỉnh Liêu có một cái bưu điện, Phương Chu lái xe khoảng 20 phút là đến. Khi đứng bên cạnh quầy thu ngân, Phương Chu suy nghĩ kỹ một lúc, gửi cho hai đứa rắc rối kia 150 tệ. Thằng em mình còn trẻ, tiêu xài hoang phí lắm. Đừng để đến lúc đó, ngay cả tiền mua quà vặt hay váy cho em gái cũng không có. 105 tệ còn lại cuối cùng, tất cả đều gửi hết cho Bạch Vân Khải. Cùng với sự áy náy của Phương Chu hướng về phía đảo Quỳnh. Dáng nhịn một chút, sắp đến kỳ phát phụ cấp tháng sau rồi. Cùng lắm thì sang ăn trực chỗ trung đoàn trưởng. Trung đoàn trưởng mỗi tháng có 2 tệ chắc tiêu không hết đâu. Hơn nữa sư đoàn trưởng mỗi tháng còn có 5 tệ nữa, chắc là đủ cho ông ấy tiêu rồi. Sau khi Phương Chu gửi tiền đi, cả người nhẹ nhõm quay về quân khu. Thằng nhóc này sống được 18 năm rồi, lần này coi như cũng có chút tiền đồ. Để xem sau này Bạch Vân Khải nhà kia còn mặt mũi nào dám tự tin nói em gái là của riêng hắn nữa. Đúng là nói phét. Hồi con bé còn nhỏ, mấy cái tạ lót tao có giặt thiếu cái nào không? Mỗi ngụm sữa con bé uống đều có công lao của tao đấy. Mấy túi sữa bột đó, cả sữa lúa mạch nữa là tao dắt Bạch Vân Khải sang chỗ mụ mẹ kế của tao trộm về đấy. Tốt, thật sự rất tốt. Mười mấy ngày sau, tại một quân khu ở đảo Quỳnh, Bạch Vân Khải vừa huấn luyện xong thì nghe thấy có người gọi ở cổng bảo vệ có thư. Hắn thấy hơi lạ, cái thằng này lại định giở trò gì đây? Phương Đại Chu, ông rảnh rỗi gửi tiền cho tôi làm gì? Cũng không có gì, chỉ là nghĩ bên đó điều kiện khó khăn, ông lại dành dụm hết phụ cấp cho em gái. Tôi sợ ông bạc đãi bản thân, nên vừa phát phụ cấp là tôi gửi sang. Cho ông một ít đó, biến đi, định lừa trẻ con à?
Ông nghĩ tôi sẽ tin mấy lời này chắc? Thành thật khai báo cho tôi. Rốt cuộc là có chuyện gì? Ông bị làm sao? Có phải gặp khó khăn gì không? Hay là ông bị thương, gãy tay gãy chân rồi? Tôi nói cho ông biết Phương Đại Trù. Có tôi ở đây này. Không có cửa ải nào là không qua được. Cho dù ông có tàn phế đi nữa, tao vẫn nuôi nổi mày. Nuôi mày cả đời cũng chẳng phàn nàn câu nào. Mày cứ sống cho tử tế và nghe chưa? Mà cái quái gì thế này Đại Chu? Thật sự không cần sợ. Nhà mình nuôi nổi mày mà. Mày quên em gái mình rồi à? Đừng nói là một mình mày. Dù là cả hai đứa mình cộng lại, ông ấy vẫn nuôi nổi nên không phải sợ gì cả, biết chưa? Tôi thật sự không sao. Tôi gửi cho anh. Tiền là vì muốn để dành thêm chút của hồi môn cho Niu Niu. Tôi không giữ được tiền. Anh còn lạ gì nữa? Cứ có đồng nào là bị thằng danh con đó lừa mất. Thôi cứ để cho anh cho an toàn. 2 tháng trước Tiểu Mãnh bảo không liên lạc được với anh à? Nó gọi cho tôi bảo muốn mua ít đồ. Thiếu mất 20 tệ. Tôi chuyển cho nó hẳn 50 tệ đấy, đồ ngốc. 2 tháng trước tôi cũng chuyển cho nó 50 tệ mà. Cả hai người anh bỗng chốc im lặng. Tiền trợ cấp hàng tháng của thằng nhóc đó đâu có ít. Đủ cho nó tiêu xài thoải mái. Sao mà nghèo đến mức phải đi vào tiền tiêu vặt. Từ chỗ hai ông anh thế này. Thằng danh này cần nhiều tiền thế làm gì nhỉ? Thằng này đến tiền của anh mà cũng dám vòi vĩnh à? Hay là mua đồ lớn gì linh tinh, hay bị ai lừa mất rồi? Thằng danh con đó, nếu không có tiền mua đồ cho người yêu thì thả đi cướp lương của thằng nhóc An Dư, chứ không được vòi tiền của Bạch Vân Khải. Tiền trong tay cậu ấy, lỡ ngày nào đó bị lộ ra thì anh em tôi chắc phát điên mất. Còn nữa, anh gửi tiền hồi môn cái gì chứ? Em gái tôi không gả đi đâu hết. Bố tôi nói rồi, sau này sẽ kén rể cho em gái. Tìm một người khiến nó vui vẻ là được, nhưng nhất định phải ở ngay trước mắt. Chúng ta nên ở rể là chắc ăn nhất. Vậy cũng được. Ở rể cũng tốt mà. Vậy số tiền này cứ coi như xính lễ đi. Anh cứ yên tâm mà giữ. Hay si, làm anh cả khó quá mà. Bạch Nặc lúc này đang bận rộn, phối hợp với đội của Phương Mãnh để hốt người. Dù sao họ cũng cần lập trước công trạng lớn để các vị trưởng bối đi báo công giúp họ. Còn chuyện của Đỗ Văn Các cũng đang gây xôn xao khắp thành phố Khai Nguyên. Người dân âm thầm vỗ tay khen hay, ngay cả khi công an đến để rà soát điều tra thì họ đều trả lời là không biết gì hết. Tôi lại đến khu vực gần nhà họ Đỗ, ghé thăm vài hộ dân. Lần này tôi đặc biệt điều tra mấy đứa trẻ trong mấy con hẻm đó. Kết quả là lũ trẻ này đứa nào cũng tinh danh lắm. Tôi hỏi một đứa xem tối hôm đó có nghe thấy tiếng động gì lạ không. Anh đoán xem thằng bé đó nói gì với tôi. Thằng nhóc đó vậy mà lại bảo là: chú ơi, đêm hôm đó cháu dậy đi vệ sinh. Lúc đi ngang qua phòng bố mẹ, cháu thấy bố cháu đè mẹ cháu ra đánh vào mông. Đánh là mẹ cháu kêu oai oái, làm cháu sợ muốn chết anh ơi. Anh không biết đâu, thằng nhóc đó thậm chí còn muốn kéo tôi đến cái xưởng bố nó làm việc để bắt người nữa chứ. Anh xem, chuyện này thật là giờ khóc giờ cười mà. Kha Học Quân từ lúc về cứ lải nhải suốt. Sau khi kể hết chuyện đi thăm hỏi sáng nay, trông như một linh hồn bị rút cạn, gương mặt lộ rõ vẻ mệt mỏi chẳng thiết sống. Tốt nhất là đừng dẫn trẻ con đi hỏi nhiều cũng vô ích thôi. Họ đều biết rõ chúng ta là công an, sẽ không vô duyên vô cớ bắt họ đi thẩm vấn. Người lớn trong nhà chắc chắn đã dặn đi dặn lại hàng nghìn lần rồi. Chúng ta có hỏi thêm cũng bằng thừa. Có lẽ tôi đã tìm ra nguyên nhân khiến người dân ở mấy con phố đó đều bảo không biết gì rồi. Trong hồ sơ, vị nghệ sĩ lão thành họ Đồng gia cảnh sung túc, vợ xuất thân từ gia đình có học thức, có một trai một gái, gia đình rất hòa thuận. Nhà họ Đồng thời kháng chiến từng giúp dân và chiến sĩ. Con gái họ vì che chở cho một nữ đồng chí bị thương nặng đã thay quần áo để dụ địch đi hướng khác, rồi không may hy sinh. Sau khi kiến quốc, nhà họ Đồng hết lòng ủng hộ xây dựng đất nước, chỉ giữ lại ngôi nhà tổ ở Khai Nguyên. Trong nhà chỉ còn 2 ông bà lão và cô cháu gái 16 tuổi. Hàng xóm xung quanh đa phần đều tri ân họ, thậm chí con em liệt sĩ cũng được họ hỗ trợ. Đỗ Văn Các đã lợi dụng chức quyền để gán cho 2 ông bà lão họ Đồng cái mác tư bản. Hắn lấy cớ nhằm trúng cô cháu gái nhỏ nhà họ Đồng, ép buộc 2 ông bà cụ nhà họ Đồng phải đồng ý yêu cầu của hắn. Đêm hôm đó, cô bé ấy đã bị đám người đó thay nhau giày vò ngay trước mặt 2 ông bà. Chỉ trong một đêm, một gia đình êm ấm đã tan biến. Đến khi hàng xóm nghe tin chạy sang, cô bé đã nghĩ quần xuống giếng. Còn 2 ông bà cụ cũng đều đã đằng xuất ngay tại trong sân. Còn con trai nhà họ Đồng thì trên này có cả thông tin của con gái nhà họ Đồng, nhưng người con trai đó lại chẳng có lấy một cái tên. Đây chính là điều tôi thắc mắc. Bộ hồ sơ này là do tôi quan hệ mới lấy được. Có 2 điểm rất kỳ lạ. Thứ nhất, trên đó không có thông tin về người con trai. Thứ hai là không có nguyên nhân thật sự mà Đỗ Văn Các hãm hại nhà họ Đồng. Vậy chúng ta sẽ bắt đầu điều tra từ 2 điểm này. Cứ rầm rộ và đường đường chính chính mà làm.